Hoa ngữ diện đồng phục học sinh, nhiệt ba áp đảo Bạch Lộc, liệu có vượt mặt Đàm Tùng Vận? Địch Lệ Nhiệt ba, Bạch Lộc, Đàm Tùng Vận gây sốt khi diện đồng phục học sinh. Mới đây, cả Địch Lệ Nhiệt ba và Bạch Lộc đều khiến công chúng bất ngờ khi diện đồng phục học sinh. Nhân cơ hội này, Dân Tình đã lập bảng xếp hạng xem ai mới là mỹ nhân hoa ngữ diện đồng phục học sinh đỉnh nhất lứa 90. Rất nhiều tiểu hoa đình đám đã được gọi tên trong bảng xếp hạng lần này. Dương Tử. Cách đây không lâu, Dương Tử đã hợp tác cùng Phạm Thừa Thừa trong bộ phim truyền hình Muốn Mãi Mãi Yêu. Ở bộ phim này, nàng tiểu hoa có phân cảnh diện đồng phục học sinh gây chú ý. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng nhan sắc của Dương Tử hiện tại đã quá dừ để vào vai học sinh. Thậm chí cô nàng còn có sự chênh lệch ngoại hình rất lớn với các bạn diễn và nam chính Phạm Thừa Thừa khi cùng diện đồng phục. Bạch Lộc. Mới đây, Bạch Lộc bất ngờ tung ra bộ ảnh diện đồng phục học sinh của mình. Trong bộ ảnh lần này, nàng tiểu hoa không trang điểm cầu kỳ mà buông xõa tóc tự nhiên khoe vẻ đẹp trong veo. Có ý kiến bày tỏ nàng gà cưng vu chính nên thử tham gia một bộ phim thanh xuân vườn trường. Thế nhưng cũng có ý kiến cho rằng ngoại hình Bạch Lộc khi lên phim không hợp với dạng vai này. Địch Nhiệt ba. Trong buổi tuyên truyền chương trình bắt đầu suy luận nào, Địch Lệ Nhiệt ba đã gây sốt khi diện đồng phục học sinh. Nhan sắc cuốn hút, trẻ trung của nàng mỹ nữ Tân Cương được khen ngợi nhiều hơn cả thời điểm vào vai học sinh ở Em là niềm kiêu hãnh của anh. Đặc biệt, đôi chân dài thẳng tắp giúp Địch Lệ Nhiệt ba leo top hot search Weibo. Cúc Tịnh Y. Trước đây, Cúc Tịnh Y cũng từng diện đồng phục học sinh gây sốt cõi mạng. So với cô đồng nghiệp cùng tuổi là Bạch Lộc, nữ chính Hoa Gian Lệnh có ưu thế là gương mặt trẻ trung với đôi mắt trong veo. Tạo hình học sinh của Cúc Tịnh Y được nhận xét là chẳng hề có chênh lệch với những thiếu nữ 16 đến 17 tuổi. Nếu Cúc Tịnh Y tham gia vào một bộ phim thanh xuân vườn trường chắc chắn sẽ cực kỳ bùng nổ. Đàm Tùng Vận. Thế nhưng, cái tên gây bão nhiều nhất khi diện đồng phục học sinh lại chính là Đàm Tùng Vận. Dù lớn tuổi nhất dàn hoa 90 kể trong bài, thế nhưng cô nàng lại là thánh ăn gian tuổi của showbiz. Gần đây nhất, Đàm Tùng Vận lần nữa diện đồng phục học sinh trong bộ phim điện ảnh Tạm biệt Lý Khả Nhạc. Với lợi thế gương mặt trẻ trung, Đàm Tùng Vận được nhận xét là sẽ còn đóng được rất nhiều bộ phim mặc đồng phục khác. Bạn ấn tượng với tạo hình mặc đồng phục học sinh của mỹ nhân hoa ngữ nào nhất? Ảnh năm 16 tuổi của Lưu Diệc Phi được đào lại, đỉnh thế nào mà xứng danh quốc bảo nhan sắc. Nhan sắc Lưu Diệc Phi năm 16 tuổi khiến công chúng phải ngỡ ngàng vì quá xuất sắc. Trong dàn mỹ nhân 85 của showbiz, Lưu Diệc Phi là cái tên luôn dẫn đầu về mọi mặt. Cách đây không lâu, Thần Tiên Tỷ Tỷ đã trở lại màn ảnh nhỏ và liên tục gặt hái thành công với Mộng Hoa Lục và Đi Đến Nơi Có Gió. Bên cạnh đó, cô còn có câu chuyện Hoa Hồng đang trở lên sóng. Đã rất nhiều năm từ khi danh xưng Thần Tiên Tỷ Tỷ được đặt cho Lưu Diệc Phi, cô vẫn đang là đại mỹ nhân trong lòng công chúng. Mới đây, bộ ảnh Thời Dân Quốc của Lưu Diệc Phi trong Kim Phấn Thế Gia đã được đào lại. Ở thời điểm tham gia bộ phim này, cô nàng mới chỉ 16 tuổi nhưng đã trổ nét cực kỳ xinh đẹp. Vẻ đẹp kiêu sa lộng lẫy, thần thái cuốn hút giúp vai diễn Bạch Tú Châu của Lưu Diệc Phi ở Kim Phấn Thế Gia được công chúng khen ngợi hết lời dù chỉ là vai phụ. Năm 16 tuổi, Lưu Diệc Phi sở hữu đường nét gương mặt thanh tú, dịu dàng nhưng không hề mờ nhạt. Có ý kiến bày tỏ Thần Tiên Tỷ Tỷ xứng danh quốc bảo nhan sắc của showbiz. Đến nay đã 21 năm trôi qua, thế nhưng nhan sắc của cô nàng vẫn được công chúng hết lời ca tụng. Bớt đi vài phần trẻ trung, trong sáng, Lưu Diệc Phi hiện tại mặn mà, quyến rũ khiến ai cũng mê mệt. Bên cạnh nhan sắc, các vai diễn của Lưu Diệc Phi cũng ngày càng trưởng thành hơn. Hiện tại công chúng đang vô cùng ngóng đợi bộ phim Câu chuyện Hoa Hồng do Thần Tiên Tỷ Tỷ đóng chính được lên sóng. Đây được đánh giá là một trong những dự án đáng mong đợi nhất trong năm 2024 của dàn Hoa 85. Ngoài ra, khán giả đang rất mong chờ Lưu Diệc Phi vào đoàn phim tiếp theo. Có tạo hình cổ trang được phong thần, có đẹp áp đảo Tiêu Chiến, La Vân Hy. Chàng mỹ nam sở hữu tạo hình cổ trang cực bắt mắt được khen đẹp hơn cả Tiêu Chiến và La Vân Hy. Hiện tại, rất nhiều dự án cổ trang hoa ngữ đang được quay và khiến công chúng ngóng đợi. Một trong đó phải kể đến Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Vương Quyền do Thành Nghị và Lý Nhất Đồng đóng chính. Bên cạnh tạo hình quá đỉnh của nam chính, mới đây nam phụ Thường Hoa Sâm cũng khiến công chúng phải ngỡ ngàng với loạt tạo hình cổ trang của mình. Theo đó, mới đây, công chúng đã truyền tay nhau loạt ảnh tạo hình cổ trang của nam phụ Thường Hoa Sâm ở Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Vương Quyền. Lần này, anh chàng diện một bộ trang phục màu xanh tím với họa tiết vàng cực bắt mắt. Tạo hình tóc bạc cũng giúp nâng tầm nhan sắc của Thường Hoa Sâm rất nhiều. Anh chàng hứa hẹn sẽ trở thành đối thủ xứng tầm của nam chính Thành Nghị khi Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Vương Quyền lên sóng. Ngay lập tức, tạo hình này của Thường Hoa Sâm đã được đặt lên bàn cân so sánh với La Vân Hy ở Thủy Long Ngâm. Trước đó, người tình màn ảnh của Bạch Lộc đã khiến dân tình nhiều fan choáng váng với những tạo hình đẹp như tranh vẽ. Là nam chính vậy nên La Vân Hy được đầu tư tạo hình rất cầu kỳ, bắt mắt. Không khó để nhận ra Thường Hoa Sâm đang lăm le giành lấy vị trí mỹ nam cổ trang của La Vân Hy. Có ý kiến bày tỏ, so với La Vân Hy, Thường Hoa Sâm có phần hút mắt hơn vì không quá gầy. Thậm chí anh chàng còn được cho rằng điển trai chẳng hề kém cạnh Tiêu Chiến. Nếu thành công ở Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Vương Quyền, Thường Hoa Sâm sẽ trở thành mỹ nam cổ trang mới của màn ảnh hoa ngữ. Trước đó, Thường Hoa Sâm gây ấn tượng với khán giả khi đóng nam phụ ở Nhất Niệm Quan Sơn. Dịch và bạn trai chính thức thông báo tin vui sau thời gian dài bí mật yêu đương.
Dương Mịch và bạn trai nhận tin vui lớn khiến các fans cực kỳ vui mừng. Là đỉnh lưu lượng đình đám xe buýt, các động thái của Dương Mịch luôn nhận được sự chú ý rất lớn của công chúng. Gần đây, các fans của nàng Tiểu Hoa vô cùng vui mừng khi các nhị tân 1944 sắp được lên sóng trên 3 đài truyền hình. Như vậy, sau thời gian dài yên ắng, Dương Mịch đã chính thức tái xuất màn ảnh nhỏ. Chưa dừng lại ở đó, theo thông tin được đưa ra mới đây, Dương Mịch và Cung Tuấn sẽ tham gia ghi hình chương trình Xin chào thứ Bảy vào ngày 30 tháng 4. Đây là dịp cặp đôi tuyên truyền bộ phim Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng Thiên. Bên cạnh đó, cũng có thông tin tiết lộ dự án cổ trang này sẽ dự kiến lên sóng vào ngày 2 tháng 6. So với các nhị tân 1944, Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng Thiên mới được coi là đối thủ của Dữ Phượng Hành do Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đóng chính, đều là phim của đỉnh lưu lứa 85, cũng là màn tái xuất cổ trang sau thời gian dài. Cùng đề tài vậy nên hai dự án này thường xuyên bị đặt lên bàn cân so sánh. Ra mắt sau Dữ Phượng Hành khiến Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng Thiên của Dương Mịch rơi vào thế khó. Nếu thành tích không thể san bằng với đối thủ trời chọn, Dương Mịch sẽ rất dễ bị chê cười. Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng sẽ khó để Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng Thiên có thể thành công được như Dữ Phượng Hành. Bên cạnh đó, có ý kiến cho rằng Dương Mịch đặt trọng tâm ở các nhị tân 1944 nhiều hơn là phim cổ trang hợp tác cùng Cung Tuấn. Ngoài phim truyền hình, Dương Mịch tiếp tục trở lại màn ảnh rộng với bộ phim Không có chuyện gì một nồi lẩu không giải quyết được. Phim sẽ ra mắt chính thức vào ngày 1 tháng 5. Vai diễn lần này của Dương Mịch tiếp tục bị đặt lên bàn cân so sánh với Triệu Lệ Dĩnh ở điều thứ 20. Hiện tại, dân tình đang vô cùng mong đợi lịch chiếu chính thức của Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng Thiên do Dương Mịch và Cung Tuấn đóng chính. Phải Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và tình cũ tái hợp sau 6 năm chia tay. Triệu Lệ Dĩnh và tình cũ bất ngờ tái hợp sau 6 năm chia tay khiến dân tình bất ngờ. Năm 2018, Minh Lan chuyện lên sóng cũng là thời điểm Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đang yêu đương mặn nồng. Thành công của phim đã thúc đẩy cặp đôi đi đến hôn nhân và chào đón cậu con trai đầu lòng. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân này lại khiến dân tình tiếc nuối khi kết thúc chóng vánh mà không có đám cưới. Đến nay, nhiều người vẫn cảm thấy tiếc nuối cho Triệu Lệ Dĩnh. Cách đây không lâu, bộ phim Minh Lan chuyện lại lần nữa hot trở lại. Nguyên nhân là bởi đúng ngày sinh nhật của Chu Nhất Long, bức ảnh chụp chung của anh chàng và Triệu Lệ Dĩnh đã được đào lại. Hình ảnh này đã ngay lập tức leo lên top 5 hot search Weibo và nhận được sự quan tâm rất lớn của công chúng. Trước đó, khi Minh Lan chuyện lên sóng, ngoài cặp đôi chính Triệu Lệ Dĩnh còn được đẩy thuyền với Chu Nhất Long. Chuyện tình của Minh Lan và Tề Hành vừa ngọt ngào lại vừa đáng yêu nhưng lại có cái kết buồn khiến bao người phải tiếc nuối. Đến nay, vẫn có không ít khán giả mong muốn Triệu Lệ Dĩnh và Chu Nhất Long có thể hợp tác trong một dự án phim mới sau khi Minh Lan chuyện kết thúc. Chu Nhất Long hiện tại đang được đánh giá là sao nam tiềm năng của màn ảnh rộng. Anh chàng đã có trong tay giải thưởng chủ lưu giới điện ảnh là Kim Kê Bảo Chứng tên tuổi. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng đang thúc đẩy việc phát triển màn ảnh rộng nên cơ hội hợp tác của cả hai là rất lớn. Không thể phủ nhận được rằng dù đã 6 năm qua đi thế, nhưng Minh Lan chuyện vẫn là bộ phim chạy đường dài rất tốt.